Thì để nấu nước cốt dừa thì nguyên liệu chúng ta gồm có: thứ nhất là 300ml sữa đặc, 300g sữa đặc, 500ml sữa tươi không đường, 250g đường cát, 500g bột cốt dừa lọc phát và 25g bột năng cùng ít lá dứa. Và ở đây chúng ta có là 50ml nước lọc, kèm theo đó là 500ml nước sôi. Nước sôi này là dùng để hòa tan bột cốt dừa. Ở đây nếu anh chị không dùng bột cốt dừa thì anh chị vẫn có thể sử dụng nước cốt dừa tươi vẫn được. Nhưng mà Nhi đang dùng bột cốt dừa người ta nghiền sẵn và người sấy khô, thì mình dùng bột cốt dừa nó sẽ tối ưu hơn cho mình về việc bảo quản ha. Bởi vì nước dừa tươi mình vắt ra dùng khô hết thì hôm sau nó hư. Nhưng mà bột cốt dừa thì mình có thể để được lâu. Khi nào dùng thì mình lấy ra mình hòa nước thôi. Đây, ví dụ như anh chị thấy bột cốt dừa nó là dạng khô như thế này, và khi nào mình cần dùng á thì mình lấy ra, mình hòa với nước sôi là mình thu được nước cốt dừa nha. Nhi sẽ cho mấy chị coi cái bao bì của gói này luôn. Đây chính là bao bì của món phần bột cốt dừa lọc phát nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành. Đầu tiên nấu nước dừa thì chúng ta sẽ bật cái phần trong này nồi mình có 1 lít nước sôi, mình cho 1 lít nước sôi vào nồi. Tiếp theo để cho thơm thì chúng ta sẽ cắt lá dứa bỏ vào. Với 1 lít nước sôi như vậy, lá dứa là phải rửa sạch mấy anh chị nha. Thì mình sẽ cho tầm khoảng 5 đến 6 lá dứa ha, mình cắt khúc cho vào nồi luôn, cho lá dứa ngay từ đầu luôn để mình nấu lâu chút trên lá dứa nó thơm. Tiếp theo nữa là mình sẽ cho cái phần sữa đặc vô, đường cát sữa đặc vô. Đây mình cho 250g đường cát vào nồi nha. Sữa đặc 300ml cho vào nồi luôn. Ở đây thì cái công thức mà nước cốt dừa mà Nhi đang hướng dẫn, học vì mình đang hướng dẫn cho mấy anh chị là cái công thức mà nước cốt dừa có độ béo vừa phải, độ ngọt vừa phải để mình ăn nó không bị ngấy nha mấy anh chị nha. Còn nếu anh chị nào muốn ngọt nhiều hơn thì đơn giản là chúng ta tăng lượng đường, hoặc là muốn béo hơn thì tăng lượng bột cốt dừa lên là được nha mấy anh chị. Rồi mình sẽ khuấy đều. Mình sẽ khuấy đều cái phần sữa đặc với phần đường cát nha. Tiếp theo là mình đổ cái phần 500ml sữa tươi không đường vào nồi luôn. Ở đây chúng ta có bột năng. Chúng ta có bột năng 25g thì mình sẽ hòa tan với nước sôi, nước lọc nha. Nước lọc thôi mấy chị nha. 25g bột năng mình sẽ hòa với 50ml nước lọc. Trộn đều lên. Đó, mình khuấy đều cho nó không bị cháy cái phần sữa đặc của mình. Mình nấu cho đến cái hỗn hợp này nó sôi lên nha. Nó sôi lên thì mình cho bột năng vào. Sau khi nó sôi lên mình cho bột năng vào xong thì mình mới cho tiếp bột cốt dừa. Lưu ý là phần bột cốt dừa là phải cho sau cùng. Bởi vì bột cốt dừa nếu mà mình nấu nhiều á thì cái cốt dừa của mình á nó sẽ bị tách ra, nó tách cái phần sáp dừa và phần dầu dừa ra riêng thì nó không có đẹp nữa, nó không còn màu trắng sữa nữa, và lúc đó nước nó sẽ trong và cái phần sáp dừa ra riêng. Cho nên là chúng ta sẽ cho cái phần bột cốt dừa sau cùng. Nhưng mà để cho bột cốt dừa nó tan nhanh á thì ở đây mình có 500ml nước sôi và nửa ký bột cốt dừa, chúng ta sẽ trộn đều lại với nhau. Đây mình sẽ cho 500ml nước sôi vào bột cốt dừa và trộn đều đánh tan bột cốt dừa ra. Đó, 500ml bột, 500g bột ha, thì tương ứng với 500ml nước sôi là chúng ta thu được nước cốt dừa. Mình đánh kỹ cho bột cốt dừa nó tan hết mấy anh chị nha. Bây giờ nước sôi rồi nè, nước đã sôi ra, cái hỗn hợp sữa tươi nè, đường nè, sữa đặc và 1 lít nước của mình đã sôi. Thì bây giờ mình khuấy đều cái hỗn hợp mà bao gồm 50ml nước lọc với 25g bột năng, khuấy đều cho vào nồi.
vừa cho vừa khuấy cho cái phần bột năng nó tan ra. Mục tiêu của việc cho bột năng là để cho cái hỗn hợp mà nước cốt dừa của mình nó sền sệt. Nếu như trường hợp anh chị nào mà mình muốn đặc hơn thì mình có thể tăng lượng bột năng gấp đôi, gấp 3. Ở đây công thức của học viện mình là cố tình làm chè hiện đại với cái nước cốt dừa nó lỏng và dễ ăn, chứ mình không làm nước cốt dừa như ngày xưa nha, là nó sẽ béo hơn, ngọt hơn và đặc hơn. Thì đơn giản nếu muốn béo hơn thì mình tăng bột cốt dừa lên, ví dụ ở đây 500 mình tăng thành 700. Rồi muốn ngọt hơn thì đường là 250 theo công thức là mình đang học thì mình có thể tăng lên. Rồi tương tự như vậy mình tăng cái lượng bột năng lên thì cái hỗn hợp cốt dừa mình nó sẽ đặc hơn, nhưng mà lúc đó ăn nó ngán mất, ít người ăn được. Còn nấu mà nó béo vừa, ngọt vừa, nó thanh thanh thì dễ ăn. Sau khi cho bột năng vào khuấy được khoảng 30 giây là bột năng chín rồi thì chúng ta cho tiếp nước cốt dừa vào khuấy. Đó, khi cho nước cốt dừa vào mình khuấy đều xong mình cho muối ăn vô. Mình nấu chè, mình nấu đồ ngọt mà nó có đường, mình nên cho muối để cho cái nguyên liệu của mình, cái món ăn của mình nó sẽ có độ ngọt thanh. Thì với một lượng nước nhiều như thế này, nó tương đương tầm khoảng gần 3 lít, thì Nhi sẽ cho là 2.5 viên muối ăn luôn nha, cho nó có cái độ ngọt mà nó sẽ giúp cho mình là đậm đà, không có bị ngọt gắt. Phải đều lên, rất là thơm mấy chị nha. Mấy chị có nhìn thấy không, phần nước cốt dừa của mình nó trắng, nó rất là sạch. Còn nếu mình vắt thì nhiều khi nó dơ ha, nó trắng nó sạch. Thứ hai nữa là cái phần thơm, nó thơm mùi bột cốt dừa rất là nhẹ nhàng ha, thơm mùi. Tại vì thực ra bột cốt dừa cũng chính là dừa tự nhiên đó, nhưng mà người ta nghiền ra rồi người ta phơi khô ha, để cho mình sử dụng, mình bảo quản nó dễ hơn. Rồi, như vậy là lớp chúng mình đã vừa học xong được cái phần là nước cốt dừa cho món chè hiện đại. Và phần nước cốt dừa này mấy anh chị cũng chính là phần nước cốt dừa cho các loại chè khác khi mà mình cần dùng nước cốt dừa luôn nha. Rồi, vậy là chúng ta đã học xong phần nước cốt dừa. Hello, xin chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người.